Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách reset, khôi phục cài đặt gốc hoặc là xóa toàn bộ các cái dữ liệu có trên máy một cách đơn giản và nhanh nhất. Các bạn đầu tiên là các bạn vào phần thông tin điện thoại này, đấy, G810 này, sau đó bạn phần đặt lại này. Ở đây có cái phần đó là xóa cài đặt này, khôi phục này, đặt lại hỗ trợ này, khôi phục cài đặt gốc này, tự động khởi động lại này. Thì các bạn vào cái chỗ phần đó là khôi phục cài đặt gốc, đấy, đặt lại, xóa. Ok, như vậy là xong. Các bạn có thể xóa được toàn bộ dữ liệu. Các bạn sẽ cuốn theo chiều gió. Cái này sử dụng khi các bạn muốn xóa toàn bộ những cái dữ liệu ở trên máy của mình, xóa trắng sạch xanh luôn.
Vậy là đã xong. Vậy là mọi dữ liệu cuốn theo các bạn sẽ được cuốn theo chiều gió. Và thế này trở thành lúc máy mới mua. Máy của bạn sẽ dùng rất là nhanh và mượt. Những máy lúc nguyên bản mới mua luôn. Ok. Chúc các bạn làm thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Và đừng quên like, đăng ký kênh để ủng hộ mình. Xin chào. Audio Jungle.